Ok và hai xin chào các bạn đã quay trở lại với cái channel của mình. Mình là Toàn Cánh Tạ đây. Hôm nay mình sẽ vào thử chiến xếp hạng để mình luyện tập bắn 3 ngón để tối hôm nay mình đi thi Free Fire Cup nha anh em. Ok, vậy bây giờ mình sẽ bắn 3 ngón thôi. Ok, phần này tại anh em bóng 3 ngón nhưng cũng phải rất là sợ, mình cũng rất là sợ. Chơi thì có tay đầu vụt viên bóng màu ấy. Dạ thì con trai cũng là có con cứu nữa. Chạy quá lắm hoa, chạy quá lắm. Ok, nhưng mà có một con ngộ không này. Hai anh em ơi. Ok. Oh no. Ok. Một pha cưng hai khá là kinh điển đến từ vị trí của Toàn. Nhìn mình chuột ra nồi, mình chuột ra nồi. Mình chuột ra nồi, hello. Bây giờ mình cũng nên kim nồi. Chuột ra nồi. Rồi. Ok. Ủa cái gì vậy? Bây đầu mình không thể rồi. Để anh em ơi, cứu anh em ơi nè, cứu ơi. Mất dạy, ok, cảm ơn nha. Ok, chặn kêu ở đây cái đây. Cái gì cũng phải cẩn thận chứ. Ví dụ bò nó coi vô hả? Ok, thấy nó rồi nè ơi. Thấy vị trí rồi, tụi mình nổ mình ta cái vị trí nữa. Cái này nhiều này, bây giờ nó bị cái rồi ha. Trong thời gian này mình sẽ không biết nha. Mình đầu tiên team win. Một màu bắn khác rất là kinh đến từ vị trí của team mình.
chỉnh cái nút bật một xí để điều khiển cái ba ngón thì mình điều chỉnh cái nút bấm xuống một xíu, nút chọn để xuống một xíu để khi dễ bắn hơn. Cái sức được mình thổi thôi ngay mà trời dài không được cứu mạng đâu vậy rồi cứu. Ok rồi. Ok anh em ơi, được cộng 1 sao nữa rồi. Bây giờ mình ra video và nè cơm sấy gì thôi nó không dừng ra cái chứ. Và buổi sáng thì cứ vào khoảng chưa 10 giờ đến 10 rưỡi mình sẽ ra. Còn tối là khoảng từ 6 giờ, từ 5 giờ, từ 4 giờ. Chúng xin lỗi nha, từ 4 giờ cho tới 4 rưỡi. Ok, chỉ quay đúng 30 phút mà thôi. Ok, vậy rồi. Ok, chỉ cho mình chơi một trận này thôi. Nếu video của mình tới đây kết thúc.